Chào anh em thợ máy nhá. Đây trước màn hình là con Huawei A100 mà tôi đang nổ đây, mà máy nó đang kêu các bạn nhé. Nát cho các bạn nghe. Mời các bạn nghe máy này. Vừa rồi cho các bạn nghe máy rồi nhá. Bây giờ tôi sẽ ga nó lên một tí và các bạn nghe này. Nha các bạn nhé, càng ga lên thì lại càng kêu to. Và cái trường hợp bệnh như thế này ở trong kênh tôi có một clip rồi các bạn nhé. Hôm nay tôi quay clip ngắn thôi, chia sẻ với các bạn cái cách xử lý cái chiếc xe này nó đang bị kêu các bạn nhé. Thì đầu tiên các bạn nhìn cái khu vực này nhé. Cái chỗ này, cái gioăng chỗ này là khu vực gioăng cánh bướm này nó bị cháy, nó bị ẩm rồi, đang bị hở nhớt này. Cái đó lắp súp áp dưới là cũng bị ra nhớt này nhá, dỉ nhớt nhá. Phương pháp xử lý là các bạn thay cái gioăng này là 1, gioăng này là 2 và cái gioăng này là 3. Các bạn thay 3 gioăng này để cho nó hết dỉ nhớt đã. Sau đó thì các bạn chỉnh lại cò nha các bạn nhé. Mở 2 lắp súp áp này ra, các bạn chỉnh lại cò. Nếu mà không hết thì các bạn phải tháo cả cái đầu bò này ra, các bạn sửa nhá. Một là sửa lại, nếu cái gì dùng được dùng, không dùng được là các bạn phải thay. Nếu không nó sẽ kêu càng to hơn nhá các bạn nhá. Cái càng ga lên càng kêu này. Đấy, đúng chưa ạ? Nó chỉ khu vực này thôi. Xe chạy được thời gian thì nó bị dơ và nó kêu như vậy. Cái phương pháp xử lý là chia sẻ với các bạn như vậy thôi. Còn trong kênh tôi có clip giống y như chiếc xe này nhá các bạn nhá. Đây là cái tiếng kêu đặc trưng của cái dòng Huawei A100, đi thời gian là nó sẽ kêu như thế này. Kể cả zin Việt cũng bị các bạn nhé. Các bạn muốn tìm hiểu rõ hơn thì các bạn vào trong kênh xem, tôi có video hướng dẫn cho các bạn rồi các bạn nhé. Cái trường hợp bệnh y này luôn. Tôi sẽ dừng video tại đây các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.